bà Sang Thao ở đây. Bà Sang Thao dẫn đường. Absolutely. You know, when we came back from Vietnam, myself and my delegation, some of the delegation members are here today, and we just can't stop talking about what a terrific trip it was. And so we want to thank you so much for making time for us while we were out there. I also want to make sure that we hear from Fremont Mayor Lily May. I know that many of the Vietnamese Americans live in the more southern part of the Bay Area, and so Mayor May. Sure. So Xin chào. Wanted to say I'm Fremont Mayor Lily May. We are proud to be home to some of the largest technology companies. In particular, we have the core of the manufacturing jobs in the state of California. And it's really important in this moment when we're trying to rebuild our countries and after post-pandemic to have that supply chain and that partnership. In the past, I've had the pleasure of hosting some of your delegations from Vietnam for manufacturers here in Oakland and other areas. And so we look forward, when you talk about startups and technology, I think there's a real opportunity right now with the administration to focus on onshoring manufacturing and to build that partnership. And so with that opportunity, I'd welcome you to visit our city of Fremont and to perhaps tour Tesla and to also visit some of our other core companies, in particular in biomedical and EV, and we have some of the most clean tech advanced manufacturing batteries in the United States. So I would love to be able to visit you. In my former life, I ran a global technology trade association, in particular on intellectual property. So would welcome that opportunity. Come on. Thị trường của thành phố Fremont, thành phố nằm ở miền nam của vùng Bay Area. Có thể nói là thành phố của chúng tôi thì là ngôi nhà của rất là nhiều các cái tập đoàn công nghệ lớn, có thể nói là lớn nhất ở Hoa Kỳ. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng là một trung tâm của các cái công ty trong lĩnh vực sản xuất và chế tạo. Hiện nay thì chúng tôi đang rất là nỗ lực để có thể thúc đẩy sự phát triển của thành phố của chúng tôi sau đại dịch, cũng như là phục hồi lại cái chuỗi cung ứng và sản xuất, đặc biệt là ở khu vực Oakland, và chúng tôi cũng rất là mong muốn sẽ hợp tác chặt chẽ với các doanh nghiệp của Việt Nam trong lĩnh vực này. Chúng tôi có nhiều công ty công nghệ, nhiều công ty khởi nghiệp, và chúng tôi cho rằng là tiềm năng cũng như là cơ hội hợp tác với Việt Nam là rất lớn. Chính vì vậy mà chúng tôi rất là mong muốn là một ngày nào đó sẽ được chào đón Thủ tướng tại thành phố Fremont. Thủ tướng có thể đi thăm trụ sở của công ty Tesla hoặc là rất là nhiều các cái doanh nghiệp chủ chốt lãnh đạo của chúng tôi, ví dụ như là hoạt động trong các lĩnh vực như là dược, y sinh, hoặc là hợp tác có thể làm ăn, đầu tư. Bản thân chúng tôi đã tới những cái địa phương Việt Nam và chúng tôi chứng kiến người dân Việt Nam tham gia vào rất là nhiều cái hoạt động của các doanh nghiệp lớn, không chỉ Việt Nam mà cũng quốc tế nữa. Cho nên là tôi cũng khuyến khích mọi người là hãy đến Việt Nam để có thể hiểu hơn về nền văn hóa Việt Nam và cũng tìm hiểu nhiều hơn về cái cơ hội hợp tác đầu tư và làm kinh doanh giữa hai bên. I would like Ken to speak with him for 1 minute so he knows who I am. Nhưng mà đã đứng hai bên. Báo cáo cả Yes, in Johnny, you should come on this side. US on this side.
Okay, thank you. Thank you. Yes, absolutely. I would like to get some. Thì ông Tiến lên một chú. Okay, thank you. Thank you, Mr. Prime Minister. I'll see you next month. Yes, yes. Okay. Bà vui lòng cho biết cảm nhận của bà về buổi gặp gỡ hôm nay với Thủ tướng Việt Nam. Xin chào, tôi là thị trưởng Fremont, Lily May, và tôi muốn nói rằng thật tuyệt vời đối với chúng tôi là một trong những thành phố có sắc dân gốc Á lớn nhất và hiện đang tập trung vào lĩnh vực sản xuất, lại có cơ hội gặp Thủ tướng Việt Nam. Chúng tôi nhận ra tầm quan trọng rằng giờ đây, sau khi vượt qua đại dịch Covid và virus thù hận, để có thể đoàn kết các cộng đồng của mình khi chúng tôi xây dựng một tương lai tốt hơn, mạnh mẽ hơn, sạch sẽ hơn, cho dù trong lĩnh vực sản xuất, nhà ở hay giao thông vận tải. Tất cả chúng tôi đều rất may mắn là thành phố có trên 50% dân số là người nhập cư. Chúng tôi nhận ra rằng dù bạn đến từ Việt Nam, Trung Quốc hay Ấn Độ, đều rất quan trọng khi chúng ta xây dựng mối quan hệ để hàn gắn vết thương và tiến về phía trước khi chúng ta cùng nhau xây dựng tương lai. Vì vậy, tôi muốn nói một lần nữa, cảm ơn bạn rất nhiều vì đã có cơ hội tham gia chuyến thăm này. Cảm ơn và chúc bạn mọi điều tốt đẹp nhất. Chúc phước lành cho tất cả các bạn. Bà đã đặt câu hỏi cho Thủ tướng Việt Nam và nghe ông ấy trả lời trong khoảng cách rất gần. Ở cấp độ cá nhân, bà cảm thấy thế nào về ông ta? Ở cấp độ cá nhân, điều tôi nghĩ là sự chân thành về cách chúng ta, các quốc gia tiến về phía trước, đối mặt với những thách thức, cho dù đó là cuộc chiến hay đại dịch, và làm thế nào chúng ta có thể hợp tác cùng nhau để củng cố tương lai. Tôi biết Việt Nam, chúng tôi có rất nhiều cư dân Việt Nam ở thành phố Fremont. Chúng tôi muốn củng cố và xây dựng những mối quan hệ đối tác đó. Và tôi mong muốn tận dụng cơ hội này và đích thân đến thăm Việt Nam. Trước đây, tôi là người kiểm soát bán hàng toàn cầu cho một công ty công nghệ lớn. Với doanh thu hơn 5 tỷ đô la, chúng tôi nhận ra rằng điều quan trọng là xây dựng những công nghệ tiên phong hàng đầu và có cơ hội xây dựng mối quan hệ song phương. Và vì vậy, tôi mong chờ điều đó trong tương lai và xin cảm ơn bạn một lần nữa. Và chúng tôi cũng xin gửi lời cảm ơn đặc biệt đến PhoBolsaTV vì đã có cơ hội được chia sẻ ngày hôm nay với các bạn. Cảm ơn bà. Fremont là sân nhà của nhiều công ty lớn nổi tiếng thế giới như Tesla và các công ty khác. Bà đã đề cập đến điều đó trong cuộc trò chuyện. Bà có thấy cơ hội hay tiềm năng nào của những công ty từ Fremont sẽ làm ăn với Việt Nam trong tương lai không? Chắc chắn, tôi thấy không có lý do gì mà thành phố Fremont và các công ty của chúng tôi, đặc biệt là với hơn 900 nhà sản xuất chuyên về y sinh, xe điện và công nghệ sạch, lại không tìm thấy cơ hội cho thương mại hai chiều và cơ hội mở rộng thêm. Và với thị trường rộng lớn ở Việt Nam và mong muốn làm những điều tốt đẹp trong cộng đồng của chúng ta, một trong những điều thật sự khiến tôi cảm kích là sự tập trung vào vấn đề khí hậu của ông Thủ tướng. Tôi nghĩ chúng ta với tư cách là những công dân toàn cầu không thể bỏ qua tầm quan trọng của điều này, cho dù đó là trong sản xuất hay cách chúng ta giải quyết vấn đề khí thải nhà kính và các chính sách hành động vì khí hậu. Và do đó, tôi nghĩ rằng khi ông ấy đến APEC vào tháng 11, sẽ có cơ hội để chúng ta tiếp tục cuộc đối thoại này và xây dựng cơ hội cho trao đổi thương mại trong tương lai. Nếu bà có điều gì muốn chia sẻ với những người Mỹ gốc Việt ở Fremont, cũng như trên toàn nước Mỹ và khắp nơi khác trên thế giới, bà sẽ nói gì trong tư cách thị trưởng của thành phố Fremont?
Với tư cách là thị trưởng Fremont, tôi muốn nói rằng chúng tôi rất tự hào về cộng đồng người Việt, về khả năng phục hồi mà mọi người đã xây dựng và phát triển. Rất nhiều người đến từ nhiều nơi khác nhau trên thế giới như Việt Nam, với vốn liếng rất ít nhưng sau đó đã tận dụng cơ hội để đầu tư lớn, xây dựng gia đình, xây dựng công ty, xây dựng tương lai. Và bây giờ, như Thủ tướng đã bày tỏ, điều quan trọng đối với chúng ta là dù chúng ta là những quốc gia giàu có hay những công ty đang phát triển, hãy quay trở lại và làm điều tương tự để giúp đỡ người khác, để đảm bảo rằng họ có thể phát triển. Với tư cách công dân toàn cầu, chúng ta có trách nhiệm đảm bảo rằng những người đang nỗ lực cải thiện tình hình ở các quốc gia nghèo hoặc các công ty đang cố gắng mở rộng, rằng chúng ta xây dựng những mối quan hệ đối tác để đảm bảo sự thành công của họ. Với tư cách là thành phố Fremont, điều đó chưa đủ. Chúng tôi có nhiều công ty khởi nghiệp nhất tính trên đầu người, nhưng trừ khi chúng ta sử dụng điều đó để giúp đỡ người khác, nó sẽ không thực sự tạo ra sự khác biệt. Đó là điều tôi hy vọng với tư cách là một thành phố và với tư cách là thị trưởng. Ngoài ra, khi chúng tôi chào đón mọi người đến với APEC vào tháng 11, sẽ là một cuộc trò chuyện tuyệt vời mà chúng ta có thể tiếp tục tiến xa hơn. Thank you. Come on. Share with us what do you feel about the meeting today with the Prime Minister of Vietnam. Xin chào. I'm Fremont Mayor Lily May, and I wanted to say how wonderful it is for us as one of the largest Asian cities, and with a focus right now on manufacturing, to have the opportunity to meet with the Prime Minister of Vietnam. We realize how important it is right now, after overcoming COVID and the virus of hate, to be able to reunite and unite our communities as we build a better and stronger and cleaner future, whether it's in manufacturing, in housing, and transportation. We have always been very blessed. As a city that has over 50% of its population being immigrants, we realize, whether you're coming from Vietnam, China, India, how important it is to build those relationships, to heal wounds, and to help us progress as we build a better future together. So I just wanted to say, again, thank you so much for the opportunity to join this visit. Cảm ơn, and wish you all the best. Blessings to you all. You posed a question to him and listening to him, just a few feet from him. So in a personal level, what do you feel about himself? On the personal level, what I think was the sincerity in terms of how do we as countries move forward, having faced challenges, whether with war or with the pandemic, and how we can work together to strengthen the future. I know Vietnam, and we have so many of our Vietnamese residents in the city of Fremont, and we want to strengthen and build those partnerships, and I look forward to taking up on his opportunity and to personally visit Vietnam. In my former life, I was a worldwide sales controller for a large technology company with over $5 billion in revenue, and we realized that it's important for us to build those pioneer technologies and to have the opportunity to build bilateral relationships. And so I look forward to that in the future, and thank you again. And we're looking forward to, also wanted to thank especially PhoBolsaTV for the opportunity to share today with you. Thank you. Fremont is the home of a lot of huge world-famous companies such as Tesla and other companies. Yes. You already mentioned that in the conversation. Yes. Do you see any opportunities or potential that that company from Fremont also have something to do with Vietnam in the future? Certainly. I cannot see that Fremont and our companies, especially with over 900 manufacturers and specializing in biomedical, EV, and clean tech, wouldn't find that there's some opportunity for cross-trade and the opportunity to expand. And with the large market that there is in Vietnam and for the craving for doing good in our community, I know the Prime Minister, one of the things that really touched me was the focus on looking at climate. I think we as world global citizens cannot ignore the importance of this, whether it's in manufacturing or how we address the greenhouse gas emissions and climate action policies. And therefore, I think that when he comes to APEC in November, and there's an opportunity for us to continue this conversation, to continue the dialogue, and to build the opportunity for additional future trade. If you have something to share with the Vietnamese American in Fremont, as well as in the US and everywhere in the world, then what would you say as a mayor of Fremont? As the mayor of Fremont, I'd like to say that we are so proud of our Vietnamese community, of the resiliency that people have built in and the growth. So many people have come from different parts of the world, such as Vietnam, with very little, but then have taken the opportunity to make a great investment, build their families, build their companies, and build their future. And now, as the Prime Minister expressed, it's important for us, whether we're wealthy countries or companies that are growing, to go back and do the same to help others, to ensure that others can thrive.
It's a responsibility for us as global citizens to ensure that others who are striving to get better in terms of poor countries or companies that are trying to expand, that we build those partnerships to ensure their success. For us as a city of Fremont, it's not enough. We have the most startups per capita, and we have some of the most IP. But for us, unless we use that to help others, it really doesn't make a difference. So that's what I hope that we as a city and we as a mayor, and also when we welcome everyone to APEC in November, this will be a great conversation that we can continue further. Thank you so much, Mayor. Thank you. Come on.